Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với Vohen. Thì đây là dòng sản phẩm Proel Free One X. Bên mình vừa mới nhập về từ Proel. Em này với kích thước khá là nhỏ gọn và trọng lượng chỉ có 8 kg thôi nha mọi người. Dễ dàng xách đi mang lại để đi picnic, đi chơi hoặc là karaoke gia đình. Em này gồm 3 mixer để mọi người có thể cắm line-in, guitar hoặc là mic, kết nối Bluetooth cũng như là cổng USB ở đây cho mọi người có thể sạc ra cho thiết bị khác. Em này cổng công suất lên tới 400W đạt đỉnh và công suất bình thường là 150W nha mọi người. Và với thời lượng pin lên tới 10 giờ đồng hồ để chơi khá là ok. Với giá thành em này cũng khá là rẻ thôi nha mọi người. Nó có hai màu cho mọi người lựa chọn là màu trắng và màu đen. Thì không biết chất âm của em này như nào, hai mọi người cùng đi khám phá với mình nha. Mang em đi xa nơi đây, một nơi không có anh. Mình em nơi đây cô đơn lang thang, ôm ấp kỷ niệm. Dòng thư khi xưa anh trao cho em lúc đắm say, vẫn ôm ấp như anh còn đang ở đây. Mùa đông không anh cô đơn hoang vu, trăng tuyết rơi. Từng đôi đang đi bên nhau yêu thương, tay nắm trắng rời. Vì sao có những nỗi nhớ câu sẽ chẳng thể nói ra. Đêm nay anh nơi nào, người đâu có hay. Ngày đó bên nhau anh đã hứa rằng lòng mãi yêu, mà sao hôm nay đây thôi buông tay xa với cuối trời. Mình hứa luôn đi bên nhau trọn đời, nguyện giữ lấy nhau. Sao đêm nay chơi vơi mình em đớn đau.